Hello, xin chào mọi người nha. Thì clip này chúng ta sẽ chơi Shadow Fight 2. Trò này mình cũng mới chơi thôi. Chút vô là phai nó luôn nha. Không phải đấy cơ rồi nè. Bây giờ chính là cốt truyện của Shadow Fight Shin. Trình luyện tập đã kết thúc. Bây giờ chúng ta sẽ đi đánh thôn liếm chuối. Bodyguard mình chưa đủ điều kiện quốc nữa. Ngầu quá. Mát lên. Gọi Son Goku kìa anh em ơi. Má Son Goku mà đánh thua cái bóng ngu. Trời ơi, mạnh này. Giỡn mà cái u cho con đang bay là phải có chân. Đầu luôn không chết, sao cứ gào quá. Đây có chuyện gì vậy? Giờ Chi đang phá bóng từ ngày phút 18. Còn đã kế hoạch là gì? Đồ ninja đồ này đẹp đùa mày
mày giỡn mấy trước cái bóng ngu sống cho tao mày ít đam ngu rồi tao luôn ngon chim đu bắt trước tao đồ bắt trước rồi rồi 4 trái ngon chim đu mình ghét nữa mà hút thốn lắm đó rồi chết nó cần này thì ốc chim rồi nè đó định chạm cái trù rồi mày không chọn được tao đâu như người sao nó chạm nhớt thô lâm lính chúa rồi khổ vậy đu thốn vãi Mày chết mày chẳng có robot không cho mày first hit đâu mày út hư cấu yeah con chim ơi chơi hả chỉ hồn là mình chết á chết